chan mới bên à. Thắng này, vô đây ăn cho nó chơi. Không rõ không. Mày đồng không á? Đồng quanh cái cửa. Không quá nè. Ai xây cho à? Tụi nó cho em mới đặt cái chén cho Tư. Đi nè. Nước cái chai không? Hai này anh cho nó còn cháu đi đá. Bye. Ok ta mặt được bèn luôn. Cả đá. Nó bay dữ đi. Bay lâu anh ngồi làm xây bộ nè. Ngành gì đó. Luôn cô chớ này, cô tập lại. Luôn rồi. Cha cha sợ nữa. Cha. Ủa cha vẫn chơi thơ. Anh Minh của bơi rồi. Ôi ôi nó mà nào cho họ đau với lòng thùng quá. Trời ơi, dân tình độ á. Cha. Rồi ngay, ngang ngưỡng á. Như trong cải cua vậy, cua ôi cái gì vậy? Mẹ mang nút. Bộ bia cho cái còn đó này. Bộ với cái con trao này. Rồi, đây nha. Để con trao cơ. Ok, thank you.
ấy, đọc nhạc chiêng ấy. Ôi, bài làm nàng. Ngồi nha, làm có ốp khi mà cô. Con mai sớm thôi chết ngày. Ôi chai dân tình đồ. Má trời ơi, đập bà lại tiếp. Hào rồi. Rồi đây. Hai chai. Ôi trời hả nó xanh. Đang tình đồ má. Chị ấy ơi. Sao lực cho được ấy lựa chọn cho ai đâu. Tè ơi. Mà chuồn không chưa tốt quá nè. Ba. Con lên. Nè không dám chị bạch con ma đấy. Nói chai. Vậy thôi con này chụp lại tôi tung lên trong con đó. Với hai tuần hai mà xem hai con đợt em đi nè. Hai em hai. Nổ mà trái ơi. Nổ ngay. Lại thòng chia tiết. Nổ ha. Đây ra cho em khóc. Dạ. Thật chắc em học tiền. Tả sai kìa. Con chan đi ăn. Đừng tỉnh ai tên hà là đây. Ôi trời ơi. Mấy đây? Đặt hộ ăn chan đó. Bóng để kia đi nè. Này nhá. Ngon quá. Này. Ôi nhầm hai là bà phộng muốn. Ôi phộng riêng của người đấy. Mà ba mới ra. Đúng không? Cỡ hai hả? Hai.
lại cua lòng được không? À.